Bây giờ hai anh em mình xong ca bài này nhé. Bài phận bà. Không, nghe nó bài lắm. Cái bài này nó em hát rồi, thôi thôi. Nhưng mà đấy em hát một mình, bây giờ xong ca với anh cơ mà. À, xong ca hả? Xong ca, xong phim đấy. Ok. Thế, để tổng nhé. Bây giờ tập luôn hả? Tập luôn. Sao có một cái miếng sao tập anh? Thì hát chuyện nhau. Đi tổng, đi tổng. Sợ luôn. Bạn yếu cho nên đi tổng, đi tổng. Tình đôi ta nay đã lỡ, ngăn cách đôi nơi gặp không gian chào. Cớ sao trời nỡ đánh ly tan một người trong sầu nhớ, một người ôm mặt khóc duyên kiếp bé bàng. Còn chi đâu anh đừng nói, hoa mắt hương chính nhụy phai hoa rồi. Đêm đêm dài ngắm ngôi chúa cây, tại đời gây hơn oán em nào đâu có phụ tình anh. Mình không duyên nợ chấp nhận cho nhé ly ơi, giờ đây lầu mộng theo gió bay, ra tràng xe cá biển đông đọng giọt mưa lâu lệ đổ liếng thương. Về đi anh say tình mới, xin hãy quên câu ngày xưa ước hẹn. Những ân tình là bề dẫu tôi yêu được em thì chưa mang buồn đau trách tình đổi thay. Những ân tình là bề dẫu thôi, hiểu được em thì chưa mang buồn đâu. Hát chung nha. Hát chung hả? Trách tình đổi thay. Để không, để anh phải hát riêng lên câu này, xong tím hát riêng cô đấy. Những ân tình là bề dẫu thôi, hiểu được anh thì chớ mang buồn đau trách tình đổi thay. Đây giờ hát cái của em. Em đã hát cái đấy thì hát những ân tình của em đi. Em hát nghe câu luôn nha. Những ân tình là bề dẫu thôi, hiểu được em thì chớ mang buồn đau trách tình đổi thay. Nếu như mà nó thấp em hát cao, hát cao thôi, đúng giọng em, đúng giọng em. Mà nó tóm lại là được chưa? Bây giờ em thấy nó thấp, hát cao một tí đó, hát cao một tí đó. Hát cao đúng không? Thoải mái, mới tiếp dụng cái giọng em. Hát cao. Nhưng mà hát lại là hát mình em không? Hát một mình em, cái câu cuối thôi. Câu này hay thì em hát cái câu đấy. Để em thử nha, em thử mà nếu cao thì lấy câu đó nha. Nếu cao quá mình hát lại, hát thấp một tí nữa. Không mà mình hồi nãy giờ mình hát cái tông đó thì em hát cái tông đó rồi anh đợi cao cái nữa. Hát cao em đi cho thoải mái, nếu như nó giống hát cao thì thử thôi nha, cái này là thử thôi nha. Không, tại vì hồi nãy là em thấy cái tông đó là được rồi. Nhưng mà nếu mà bây giờ hát thử thì em hát thử luôn. Rồi. Tông cao hơn xíu nha. Quên cái tông vừa rồi cái đi. Anh đợi cho em nha chứ em không biết. Bởi vì cái giọng của mình hát cao thì. Câu cuối nha. Những ân tình là bề dẫu thôi, hiểu được em thì chớ mang buồn đau trách tình đổi thời. Có được không vậy? Cũng được, không được thì vừa thôi, thế cái tông này nó mất tí điệu một tí. Bây giờ em hát lại đây cho nó cái tí điệu vừa nó bị xè xè. Cái này là có phải do cái mic không vậy ta? Thì nó hát cái câu này. Hát lại nha, không được thôi á, không có quá tham ba bận nha. Những ân tình là bề dẫu thôi, hiểu được em thì chớ mang buồn đau
trách tình đổi thay. Được không? Vậy nhá. Ok.